Yo, hello anh em, chào mừng anh em đến với Dynamite, tôi là đi. Cuối cùng, mùa thu của năm 2021 cũng đã kết thúc. Chúng ta đã cùng nhau trải qua mùa thu này cùng với các bộ anime đình đám trong khoảng thời gian đó. Và sau những tháng ngày cùng trải nghiệm, chúng ta cũng đã biết được rằng những bộ anime nào là đáng xem nhất rồi đúng không? Nhưng có một số người vẫn chưa nắm bắt được. Vậy thì chúng ta như người đi trước hãy cùng nhau điểm nhanh lại danh sách anime hot nhất và đáng xem nhất của mùa thu vừa qua nhé. Ok, để mở đầu cho danh sách ngày hôm nay, Isekai Sokono mùa 2 thuộc thể loại đời thường và fantasy. Nối tiếp season 1 của năm 2017, câu chuyện và xoay quanh một nhà hàng đặc biệt được gọi là Nekoya. Nó nằm tại tầng hầm của một khu mua sắm thông thường và là nơi ăn trưa của các nhân viên văn phòng của thời kỳ hiện đại. Thế nhưng vẫn có một bí mật tại nhà hàng này, đó là vào mỗi ngày thứ bảy, ngày nghỉ của nhà hàng, các thực khách đặc biệt sẽ xuất hiện và ngồi chật kín Nekoya. Họ là những người đến từ một thế giới khác, không phải là thế giới tâm linh đâu nhé. Đối với các nhân viên văn phòng thì nơi này là nơi bán cấp món quen thuộc, nhưng với các thực khách vào ngày thứ bảy này là những món ăn chưa từng được thấy qua và nghe đến bây giờ. Top 9. Bởi vì tên phim quá là dài nên tôi sẽ để bên dưới phần mô tả, anh em chịu khó lướt xuống, copy và tìm phim giúp tôi nhé. Một thể loại phiêu lưu, đời thường và fantasy. Bộ phim kể về một thanh niên anh hùng dũng mãnh để hết giá trị lợi dụng nên buồn đời đã về quê trồng rau và buôn thuốc sống qua ngày, với hy vọng có được một cuộc sống yên bình dễ dàng như bao người khác. Tuy nhiên, việc dự kiến cuộc sống trước đây có lẽ không hề đơn giản, đặc biệt là khi anh có hào quang của năm 9. Anh được một cô nàng xinh đẹp là nhà thám hiểm trong quá khứ xuất hiện và muốn chuyện đến sinh sống cùng anh chàng. Qua là thời gian anime, ngồi không vẫn có cái sinh vật ở nhờ, chủ đầu của như ai đó. Với con đang ngồi review vài bộ phim như thế này đây, khổ lắm cơ. Top 8. Tại sao Otome Otogi Banashi thuộc thể loại đời thường, hài hước, lịch sử, tình cảm và shonen. Tiếp theo là một anh chàng đại gia đầy quyền lực từ trong trứng. Tuy nhiên, cái gì cũng có cái giá của nó. Mặc dù được sinh ra trong một gia đình giàu có, nhưng thứ anh cần nhất lại chính là tình cảm gia đình. Bởi vì sau khi mẹ mất và bản thân bị tàn phá trong một vụ tai nạn và rơi vào tuyệt vọng khi bị chính người cha gạt sang một bên vì bị tật nguyền và bị buộc phải sống biệt lập tại một vùng nông thôn hẻo lánh nên sẽ không mang lại sự xấu hổ cho gia đình. Anh ta đã cam chịu chết một mình cho tới khi có một cô gái trẻ xuất hiện trước cửa nhà và tuyên bố rằng cha của anh ta đã gửi cô đến đây để làm cô dâu của anh chàng, theo quyền lực của người giàu chứ em. Khi được cô chăm sóc, anh cảm thấy thanh xuân dường như đã được trở về. Tiếp, có cái gái phát là thanh xuân trở về ngay rồi đấy. Với sự chăm sóc của cô, vết sẹo tình cảm dường như đã được chữa lành. Cảm xúc sâu sắc của tuổi trẻ, họ hòa quyện vào nhau và cả hai cùng nếm trải mối tình đầu. Ôi nghe ngọt thế. Top 7. Meruko-chan thuộc thể loại hài hước, kinh dị và siêu nhiên. Anime Meruko-chan là tựa phim hoạt hình được chuyển thể từ một bộ manga cùng tên do Izumi Tomoki sáng tác. Phim được thực hiện bởi Studio Pasquan và kéo dài 12 tập và lên sóng vào ngày 3 tháng 10 năm 2021. Meruko-chan là tác phẩm 2 kinh dị kể về câu chuyện về Miko, một cô nữ sinh vô tình có khả năng nhìn thấy những thực thể không thuộc về thế giới loài người mà chúng ta hay gọi là ma đấy. Cô thấy chúng xuất hiện ở khắp mọi nơi nhưng không bao giờ dám phản ứng gì cả, bởi vì cô sợ sẽ bị ám. Điều này vô tình tạo ra các tình huống dở khóc dở cười, tạo nên sức hút cho Meruko-chan. Top 6. Gọi tắt ám sát thế giới cho nó đỡ dai dong, thuộc thể loại hành động, fantasy và phép thuật.
Sát thủ vĩ đại nhất trên trái đất chỉ biết sống như một công cụ cho chủ nhân cho tới khi họ ngừng để anh ta được sống, được tái sinh bởi ân sủng của một nữ thân nơi kiếm và ma thuật và là con trai của sát thủ quý tộc. Nhờ vào kinh nghiệm có từ kiếp trước, tất cả khả năng của anh đều phát triển vượt bậc so với các sát thủ khác. Owen của năm 9 nói nép. Cậu được ngưỡng mộ như một vị chủ tể và phải gánh vác trên vai gia tộc của mình cùng với các cô gái xinh đẹp xung quanh. Mùa này lắm anh được gái theo thế nhờ. Top 5. Tên phim khá là khó đọc nên tôi sẽ để bên dưới phần mô tả anh em nhé. Thuộc loại viễn tưởng Space và Vampire. Dựa theo loại line novel của Makino và Kari, câu chuyện lấy bối cảnh tại một thế giới hư cấu 10 năm sau cuộc chiến tranh kéo dài để chia thế giới thành hai siêu cường là Liên minh các nước Cộng hòa ở phía đông và Vương quốc Anh ở phía tây. Cả hai siêu cường quốc này đều mang một tham vọng to lớn để đối đầu với nhau trong cuộc đua vào không gian. Năm 1960, thủ hiến của Liên minh đã công bố dự án Metat và thành lập một thành phố biệt lập tên là Laika 44, nơi các ứng viên cạnh tranh cho tham vọng bay vào không gian. Tất cả sẽ được thực hiện trong một môi trường bí mật. Top 4. Skyhead No Paladin thuộc thể loại phiêu lưu và fantasy. Trong một thành phố đổ nát của người chết từ rất lâu và xa nền văn minh của loài người, có một đứa trẻ loài người duy nhất tên Will và được nuôi sống bởi bà sát sống, chiến binh bộ xương mạnh mẽ Blood, nữ tư tế úp sát duyên dáng Mary và phù thủy quan phổ xã Whitwood. Cả ba đều dành tình yêu thương cho cậu và dạy cậu tất cả những gì mà họ biết. Kể từ đó, cậu ngày càng trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Nhưng rồi một ngày cậu bất chợt tự hỏi mình là ai và cậu muốn làm sáng tỏ những bí ẩn của vùng đất chết xa xôi này và khai quật quá khứ bí ẩn của các xác sống để tìm hiểu những thông tin về bản thân. Cậu ta phải học tình yêu thương và lòng thương xót của những vị thần tốt và sự cố chấp và điên rồ của kẻ xấu. Và khi biết được tất cả, cậu sẽ bước được những bước đầu tiên trên con đường trở thành Paladin. Top 3. Mushoku Tensei Season 2 thất nghiệp chuyển sinh làm lại cuộc đời thuộc thể loại drama phép thuật edgy và fantasy. Mùa thứ hai sẽ là phần tiếp theo của cuộc hành trình trở về tòa của Rudel, Eric và Rosette. Rudel sẽ có những cuộc gặp gỡ mới, chạm mặt với nữ thần quý tộc, long thần Otet cùng với vô vàn những điều mới mẻ khác. Mặc dù đối với các nơi khác trên thế giới không được nâng trao cho lắm, nhưng chắc chắn đối với các tông nhâm ở Việt Nam thì rất được mong chờ đúng không anh em? Bởi vì phần này là mùa thứ hai, cho nên anh em nào đã xem phần 1 trước đây thì chắc chắn đã nắm bắt được phần nội dung, nên lần này tôi sẽ không truyền đạt lại nội dung của phim nữa nha.
Top 2 Komi-sanwa, gồm Yuso Detsu, thuộc thể loại đời thường, hài hước, trường học và shonen. Tôi sẽ tóm tắt sơ qua về nội dung phim. Hoko Komi là một cô nàng xinh đẹp, tài giỏi duyên dáng và đầy thu hút, nhưng rất tệ trong việc giao tiếp với người khác. Hitohito Tadano là một học sinh bình thường và lối sống và quan điểm, đọc tình huống và tránh xa mọi rắc rối, nhưng không biết rằng cuộc đời nở hoa hay là bế tắc. Và Hitohito được sắp xếp ngồi cạnh Soko, để rồi từ đó anh chàng trở thành cái gai trong mắt của mọi người. Khi phát hiện được Soko gặp vấn đề về giao tiếp, anh chàng đã quyết tâm giúp Soko với mục tiêu kết bạn hơn 100 người để cô có thể vượt qua căn bệnh lý này. Và cuối cùng, bộ phim được đánh giá cao nhất ngày hôm nay, Test of Destiny, thuộc thể loại hành động, âm nhạc và giả tưởng. Anime được lấy bối cảnh diễn ra tại Mỹ vào năm 2047, nơi đã sụp đổ vì D2. Một thiên thạch đen rơi xuống thế giới, thiên thạch này tạo ra những con quái vật kỳ dị được gọi là D2 và tàn phá thế giới. Chúng phải hủy toàn bộ âm nhạc của con người vì đó là thứ duy nhất có thể làm hại tới chúng. Nhưng có một số người đã đứng ra chống lại D2. Họ là những cô gái trẻ nắm giữ sức mạnh của âm nhạc, được gọi là Musica, và Tak là một nhà trưởng. They cùng muốn hợp tác với một Musica tên là Omei. Tak thì mong muốn mang âm nhạc trở về với thế giới, còn Omei mong muốn phá hủy D2, mặc dù mục đích ban đầu của họ là đi du lịch New York. Chẳng mếu đã được, đi du lịch cũng không in với các bọn này. Ok, trên đây là tất cả những gì tôi có trong video ngày hôm nay. Những nội dung kế tiếp, hẹn mọi người vào các video sau. Và đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để giúp tôi có thêm động lực làm các video sắp tới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Đi out.